Xin chào, tôi là Geshe Michael Roach và quay trở lại với những buổi học Nagarjuna. Bài giảng của Arya Nagarjuna được gọi là trí tuệ, chỉ được gọi là trí tuệ, và tôi nghĩ tiêu đề của quyển sách kiểu như phản ánh phong cách của Ngài Nagarjuna. Ngài đã thích viết mọi thứ ngắn gọn và ngọt ngào, rất thơ ca, rất ngắn, và một chút huyền bí. Thực tế, chúng tôi sẽ gọi chuỗi này là sự huyền bí của các chương. Và lý do tại sao chúng tôi gọi như vậy là vì lớp học đầu tiên này là một sự ôn tập về nơi mà chúng ta đã đi qua từ trước tới nay. Chúng ta đã đi qua 3 khóa học. Về những bài giảng của Ngài Nagarjuna rồi, sẽ có tổng cộng 5 khóa. Và ở 3 khóa mà chúng ta đã đi qua, chúng ta đã bao hàm 17 chương trong tổng số 27 chương. Tôi không biết liệu các bạn đã từng theo dõi nó không? Mỗi lần tôi quay trở lại lần nữa để chuẩn bị cho lớp học, tôi bắt đầu tự hỏi, các bạn biết đấy, tại sao các chương này lại theo thứ tự này? Đầu tiên, nó phần nào khác thường khi viết một quyển sách có 27 chương, nơi mà có vài chương trong số những chương này có thể có, tôi không biết nữa, 20 khổ thơ. Hãy nhớ nó là thơ, đúng chứ? Và rồi một vài chương trong số những chương này có 2 khổ thơ, hay 3 khổ thơ. Vì vậy đó là điều khó hiểu đầu tiên. Và sau đó mọi người trong suốt nhiều thế kỷ, trong 2.000 năm, gần 2.000 năm, họ đã phải vật lộn với việc tại sao Ngài đã viết các chương theo thứ tự này, bởi vì thật khó nhìn thấy được mối liên hệ giữa những ý tưởng khác nhau mà Ngài đang trình bày là gì. Thật hơi khó để thấy được bất kỳ sự tiến triển rõ ràng nào. Bản thân từng chương là một bài giảng hay, tuyệt vời. Một vài chương trong số những chương này đi cùng với nhau một cách rõ ràng. Có những nhóm của các chương, 2 hoặc 3 chương, rõ ràng là để đi cùng nhau, nhưng không có mạch văn rõ ràng xuyên suốt 27 chương. Vì vậy, Tim Lowhart và chúng tôi đã có ý tưởng này. Bản thân Ngài Johnny Lama, người viết bản luận giải mà chúng ta đang theo học, Ngài chắc chắn cũng vật lộn với vấn đề này. Và Ngài đã gian lận. Khi Ngài giải thích mạch văn của các chương, Ngài tạo ra một mạch văn. Và sau đó, Ngài điều chỉnh các chương cho phù hợp với mạch văn đó. Vì vậy, khi Ngài giải thích mạch văn này, nó không theo thứ tự. Như là chương đầu tiên đến nửa chừng hay gì đó. Thật kỳ lạ. Và Ngài không thực sự nói với các bạn điều đó. Ngài nói đây là logic cho quyển sách của Ngài Nagarjuna. Quyển sách nổi tiếng nhất từng được viết về tính không. Ngoại trừ những bản kinh nổi tiếng như Tâm Kinh hay Kinh Năng Đoạn Kim Cương, nó là quyển sách nổi tiếng nhất từng được viết về tính không. Và nó không rõ ràng. Ý nghĩa của mạch văn là gì? Vì vậy chúng tôi đã quyết định có một thử thách đặc biệt cho tất cả các bạn, những người đang nghe khóa học này. Chúng tôi sẽ yêu cầu các bạn tham gia vào các đội. Mỗi đội gồm 3 hoặc 4 người. Tôi nghĩ sẽ rất tuyệt nếu các đội đến từ những đất nước khác nhau. Chúng tôi sẽ tìm ra điều đó khi chúng tôi chỉ cho các bạn những quy tắc. Mỗi đội nhỏ có 3 hoặc 4 bạn, 3 hoặc 4 người. Họ cố gắng tìm hiểu tại sao quyển sách này được trình bày theo thứ tự này. Và sau đó họ trình bày lý luận của mình. Hoặc trình bày đề xuất theo mạch văn của họ. Mỗi đội sẽ làm việc đó riêng lẻ. Và chúng ta sẽ ngồi xuống và xem tất cả các đội. Cố gắng giải thích tại sao có phải Ngài Nagarjuna đã say, hay Ngài mắc chứng rối loạn, tăng động, giảm chú ý, hay là có một lý do thực sự sâu sắc đằng sau mạch văn này. Và thông thường với những quyển sách cổ xưa tuyệt vời này, luôn có một lý do tại sao họ làm bất cứ điều gì, luôn có một lý do ở đằng sau. Và một trong những điều thú vị nhất trong cuộc sống của tôi là cố gắng tìm hiểu họ đã đang nghĩ về điều gì. Ngài đã đang nghĩ về điều gì khi Ngài đặt thứ tự theo thứ tự này. Vì vậy, nó rất là thực tế. Hôm qua tôi đã dạy Kinh Năng Đoạn Kim Cương. Và đó là câu hỏi tương tự trong quyển kinh đó. Và nếu các bạn nghiên cứu nó một cách cẩn thận, nếu các bạn xem nó trong một thời gian dài, và các bạn ngẫm nghĩ về nó,
các bạn thiền định về nó. Các bạn có thể nhìn thấy một mạch văn, các bạn có thể nhìn thấy một mạch văn thiêng liêng trong quyển kinh đó, và tôi thử thách các bạn làm tương tự như vậy. Với quyển trí tuệ của Ngài Nagarjuna, chúng ta sẽ có một cuộc thi nhỏ, và chúng tôi sẽ hỏi các bạn theo đội 3 hoặc 4 người để trình bày về những gì các bạn nghĩ về thứ tự này, và tôi thực sự khuyến khích các bạn thiền định về nó. Và có lẽ đó là lý do tại sao Ngài đã đảo lộn thứ tự, là bởi vì Ngài đã muốn chúng ta suy nghĩ về nó, và rồi tình cờ chúng ta có cơ hội để suy nghĩ về quyển sách này. Có lẽ đó là lý do tại sao Ngài đã làm điều đó. Được rồi, vì vậy nhân tiện đây, không ai có thể trình bày điều đó. Đó là phần trình bày của tôi, là Ngài đã cố tình đảo lộn nó lên, bởi vì chúng ta sẽ phải suy nghĩ về nó. Điều tôi đang hy vọng là các bạn và tôi sẽ phải suy nghĩ về thứ tự này, và chúng ta sẽ thiền định về thứ tự này, và đó là một bài thiền định thực sự về tính không. Vậy nên, chúng tôi sẽ nói thêm với các bạn về thử thách đó khi chúng ta tới phần đó. Lớp học đầu tiên này là một sự ôn tập. Chúng ta đã đi qua 17 chương. Chúng được gọi là các chương. Chúng thực sự được gọi là gì? Có ai nhớ không? Đúng, Takpa theo tiếng Tây Tạng, hoặc Parisha theo tiếng Sanskrit, nhưng nó có nghĩa là gì? Sự xem xét kỹ. Đúng, một sự xem xét kỹ, hoặc tôi không biết nữa. Tôi đã tình cờ thấy bản dịch này. Lý do tại sao tôi đã nghĩ ra một bản dịch được gọi là sự nghiên cứu. Vì vậy, có 27 sự nghiên cứu về những ý tưởng khác nhau. Và mỗi một sự nghiên cứu một câu hỏi khác nhau. Và tất cả những điều này rất Nagarjuna. Ngài thích những sự nghiên cứu, Ngài thích đào sâu vào một cái gì đó, và xem logic đằng sau một điều gì đó là gì. Vậy nên thực sự có 27 chương. Mỗi chương được gọi là một sự nghiên cứu. Tôi sẽ ôn tập cùng với các bạn 17 sự nghiên cứu đầu tiên. Và nhân tiện, tôi sẽ đưa cho các bạn một manh mối. Khi các bạn trình bày ý tưởng của mình về thứ tự này của các chương, tôi sẽ làm cho cuộc sống của các bạn dễ dàng hơn. Một vài chương trong số những chương này đi chung với nhau thành từng nhóm. Thật khó để ngồi xuống và suy nghĩ về mạch văn logic của 27 thứ khác nhau. Nhưng thực sự, nó chỉ khoảng 12 hoặc 15. Một vài chương trong những chương này rõ ràng là thuộc về nhau. Và hôm nay tôi sẽ ôn tập những chương đó với các bạn. Và như vậy sẽ cắt giảm lượng công việc các bạn phải làm. Các bạn không phải nhìn vào 27 sự liên kết khác nhau và xem mạch văn này là gì. Tôi nghĩ các bạn có thể làm điều đó với khoảng 12 hoặc 15 sự liên kết khác nhau giữa mạch văn này. Vì vậy, tôi sẽ giúp các bạn điều đó. Bây giờ, khi tôi sẽ ôn tập các chương này, tôi sẽ sử dụng phân đoạn nổi tiếng này từ đoạn mở đầu của bản luận giải của Ngài Choni Lama. Với tôi, đó là một phân đoạn mà tôi vẫn cứ tiếp tục quay trở lại, bởi vì tôi luôn tự hỏi tại sao Ngài Nagarjuna đi đến đó, và tại sao Ngài lại đi đến đó. Tại sao Arya Nagarjuna đã bỏ qua như vậy? Logic của Ngài là gì? Và rõ ràng là câu hỏi này cũng làm phiền Ngài Choni Lama. Và Ngài đưa ra một câu trả lời. Ngài nói, đây là mạch văn logic của 27 chương. Và sau đó, Ngài nêu ra nó. Nhưng Ngài nêu ra nó không theo thứ tự. Ngài thay đổi thứ tự để làm cho nó hợp lý. Ngài gian lận đấy. Vì vậy, tôi cũng sẽ làm tương tự như vậy ngày hôm nay. Tôi dự định sẽ gian lận và sử dụng thứ tự của Ngài Choni Lama. Tôi sẽ dạy các bạn. Tôi sẽ giảng giải cho các bạn những gì Ngài nghĩ về từng chương. Và tôi sẽ lấy thứ tự của Ngài và đặt nó lại theo thứ tự. Ngài xếp chương đầu tiên. Sau chương thứ 2 và thứ 3, Ngài đảo lộn chúng lên khi Ngài giảng giải về logic. Tôi sẽ đặt chúng lại theo thứ tự. Những gì chúng tôi nên đưa ra là một sự ôn tập tốt về tất cả những ý tưởng mà chúng ta đã có cho đến nay, không theo thứ tự. Ngài Choni Lama đã không theo thứ tự. Và vậy nên tôi thậm chí không dự định cố gắng giải thích lý do tại sao. Tại sao Ngài lại đi vào chương 2 sau chương 1? Tại sao Ngài Nagarjuna đi từ chủ đề này đến chủ đề khác? Tôi sẽ chỉ đưa cho các bạn bản giải thích nhỏ của Ngài Choni Lama về mỗi chương bằng cách đặt
ý Ngài Chune Lama không theo thứ tự. Tôi sẽ trình bày ý Ngài Chune Lama theo thứ tự của Ngài Nagarjuna. Và rồi nó không hợp lý chút nào nữa. Nhưng ít nhất các bạn nhận được một sự ôn tập tốt về mỗi chương, và sau đó nó là vấn đề của các bạn. Đó là thử thách tôi dành cho các bạn. Và nó là kiểu thử thách như là một người thầy. Các bạn biết đấy, tôi nghĩ hầu hết các bạn sẽ là những người thầy trong cuộc đời mình, và nó là kiểu thử thách mà giúp cho các bạn như là một người thầy. Nó làm cho các học viên trở thành một phần của quá trình. Nó làm cho các học viên trở thành một phần của đội nhóm mà đang cố gắng tìm hiểu cuốn sách này. Và đó là cách hay nhất để tìm hiểu một bản luận giải. Đó là cách hay nhất để có một bài giảng. Là khi yêu cầu các học viên của các bạn giúp các bạn với một vấn đề rất khó khăn. Và sau đó sự trao đổi giữa người thầy và học viên. Dạy các học viên và cũng dạy cả người thầy nữa. Đó chỉ là một điều lành mạnh. Và các bạn có thể học rất nhiều như là một người thầy, từ những ý tưởng của các học viên. Một vài ý tưởng trong những ý tưởng này rõ ràng là hoàn toàn ngớ ngẩn, chỉ đùa thôi. Nhưng tất cả chúng đều thú vị, và tất cả chúng đều kích thích. Và chúng kích thích não của các bạn, và tất cả các bạn sẽ hiểu hơn về cuốn sách này. Và có lẽ Ngài Nagarjuna đã viết các chương và sau đó đặt những cái tên vào trong một cái hũ và trộn nó lên và lấy chúng ra từng cái một. Có lẽ thế. Tôi không biết nữa, điều đó thì có thể. Được rồi, hãy để tôi bắt đầu với tiêu đề của cuốn sách này. Mà đối với tôi là tinh tế. Cuốn sách này được gọi là... Được rồi, đó là dòng đầu tiên của phần 1. Nhân tiện, đây là tất cả những ghi chú của tôi và những thứ giống như vậy. Cảm ơn vì đã chuẩn bị sẵn sàng tất cả, Tim. Tôi biết bạn đã cực kỳ bận rộn. Hãy đi qua những từ khác nhau ở đây. Như các bạn biết đấy, có nghĩa là trung đạo, trung quán tông. Cơ bản nếu các bạn nghĩ về ví dụ nhà bếp, và người chồng la mắng các bạn khi các bạn về nhà. Một cách bất thình lình, có hai sự cực đoan trong nhà bếp. Một là anh ấy đang la mắng các bạn bởi vì anh ấy đã có một ngày tồi tệ. Hoặc anh ấy đang la mắng các bạn bởi vì anh ấy đang đói bụng. Hoặc đại loại như vậy, một nguyên nhân nào đó cho việc la mắng các bạn mà nó không phải lỗi của các bạn. Vì vậy, nếu các bạn tin rằng người chồng đang la mắng các bạn vì một lý do bên ngoài nào đó, điều đó không kết nối với cá nhân các bạn, thì đó là một trong những sự cực đoan. Điều đó giống như một con mương bên cạnh con đường. Và chúng ta không muốn đâm sầm xe hơi của chúng ta vào con mương. Con đường đặc biệt của tôi sống trên một con đường bụi bẩn. Chúng tôi không... Bang và hạt, họ không trả tiền cho con đường của tôi. Chính chúng tôi trả tiền cho nó. Vì vậy, chúng tôi có một con mương lớn ở mỗi bên. Nó hoàn toàn không an toàn. Và những người say rượu thỉnh thoảng họ đã rơi xuống. Chiếc xe hơi của họ rơi xuống. Chúng tôi không kiện bởi vì nó là một con đường tư nhân. Chúng tôi nói với mọi người các bạn không nên lái xe trên đó. Vì vậy, hãy nghĩ về một con mương ở một bên là ý tưởng cực đoan này hoặc ý tưởng cực kỳ sai lầm này. Rằng lý do tại sao chồng của các bạn đang la mắng các bạn thì không được kết nối với những gì các bạn đã làm trong quá khứ. Đó là một sự cực đoan. Sự cực đoan đối lập là gì? Các bạn có muốn đoán không? Nếu anh ấy đang không đến từ chính anh ấy hoàn toàn không tồn tại. Có một chú giải nổi tiếng về sự cực đoan thứ hai là các bạn không thể đi đến sự cực đoan thứ hai mà không có một sự giải thích tệ về tính không. Vì vậy, nếu một ai đó giải thích tính không với các bạn và cuối lời giải thích, các bạn cảm thấy giống như chồng của các bạn không bao giờ tồn tại hoặc không tồn tại. Và vì vậy, các bạn có mọi quyền để phớt lờ anh ấy. Các bạn sẽ đi vào một loại rắc rối khác. Vì vậy, trung đạo có nghĩa là dòng ở giữa con đường. Dòng ở giữa con đường giữa những ý tưởng sai lầm đó. Rằng người chồng không phải là lỗi của tôi. Và nếu anh ấy không phải là lỗi của tôi, anh ấy không tồn tại. Không có người chồng trong nhà bếp. Người mà không phải là lỗi của tôi. Được rồi, hiểu chứ? Được rồi, vì vậy đó là trung đạo. Japa có nghĩa là văn bản gốc, Mula, và nó có nghĩa là văn bản gốc, hoặc điều quan trọng, cơ bản kinh điển nhất về chủ đề tính không. Và rất nhiều người bao gồm hai từ đó trong tiêu đề này, nhưng chúng không thuộc về tiêu đề này. Chúng chỉ là một tiêu đề phụ.
Vì vậy, tiêu đề thực sự của quyển sách này thì đơn giản là Shera Prajna, trí tuệ. Và có phải nó giống như Ngài Nagarjuna đặt tên một quyển sách trí tuệ? Hãy cố gắng nghĩ nó giống như vậy khi các bạn học nó, khi các bạn đi qua nó. Vâng, nó là văn bản gốc về trung đạo, nhưng Ngài Nagarjuna đã muốn các bạn nghĩ về nó với sự đơn giản thanh lịch. Điều mà dường như là dấu ấn của một vài Arya, chỉ là trí tuệ, Ngài chỉ gọi nó là trí tuệ. Sherapki, Nam Shay có nghĩa là sự giải thích. Ai đó sẽ đưa cho chúng ta một sự giải thích về văn bản gốc về trung đạo được gọi là trí tuệ. Và đó là của Ngài Chone Lama. Vì vậy, Nam Shay này có nghĩa là một bản luận giải về ý nghĩa của Ngài Nagarjuna và sau đó nhân tiện mọi thứ cho đến nay trong tiếng Tây Tạng đều là tiêu đề phụ. Trong tiếng Anh, các bạn nói tiêu đề chính, dấu 2 chấm tiêu đề phụ. Trong tiếng Tây Tạng, các bạn nói tiêu đề phụ, dấu 2 chấm tiêu đề chính. Vì vậy, tên thật của quyển sách sẽ xuất hiện tiếp theo, đó là hãy đọc Rigpa, Yaso, Jupe, Jusing. Jusing có nghĩa là một con thuyền hoặc một con tàu. Namgru là gì? $100. Không phải 100, 10 đô la. Namkaru, một chiếc máy bay, một con tàu đi qua bầu trời. Vì vậy, Gru, nó thì dễ thương, phải không? Nhân tiện, Gru có nghĩa là một hình tam giác, có nghĩa là mũi thuyền. Ai đang theo dõi tiền vậy? Chúng ta sẽ nhờ Ellie xem qua các bản ghi âm. Được rồi, GB. Vậy 10 đô la cho team. Đúng, 10 đô la cho team. Vì vậy, Grujin có nghĩa là một con thuyền. Chupa là Avatara, phải không? Trong tiếng Sanskrit. Tôi đã muốn nói về Chu bởi vì Chupa thường có nghĩa là gia nhập hoặc tham gia vào một cái gì đó. Nhưng khi các bạn đang nói về một cuộc hành trình xuyên qua một không gian rộng, Chupa mang một ý nghĩa đặc biệt. Và nó có nghĩa như là gần như là một điểm vào như cổng thông tin. Cổng thông tin của các bạn sẽ là gì? Cổng của lối ra là gì? Đó có phải là Los Angeles hay là Quảng Châu không? Các bạn sẽ bước vào đại dương ở đâu? Nó kiểu như có nghĩa là như vậy. Các bạn sẽ bắt đầu hành trình vượt đại dương của mình ở đâu? Nó được gọi là Jupa. Avatara trong tiếng Sanskrit được chứ? Được rồi. Và sau đó Ngài nói đến đại dương Rinmiso. Và sau đó Ngài gọi đại dương là Ripa. Có nghĩa là nó có thể có nghĩa là logic, hoặc nó có thể có nghĩa là lý luận, hoặc nó có thể có nghĩa là suy nghĩ rõ ràng. Bây giờ, có một vài sự chơi chữ đang diễn ra ở đây. Đại dương của lý luận là cái tên mà Ngài Tsongkhapa đã gọi bản luận giải về tác phẩm trí tuệ của Ngài. Vì vậy, Ngài Tsongkhapa đã viết một bản luận giải riêng cho quyển sách trí tuệ này, mà Ngài đã gọi là đại dương của lý luận. Vì vậy, thực sự có một sự chơi chữ ở đây hoặc có một trò đùa ở đây. Và Ngài Chone Lama đang nói, nhìn này, Ngài Tsongkhapa đã viết một quyển sách được gọi là đại dương của lý luận để giải thích Nagarjuna. Nhưng theo ý kiến của tôi, nếu các bạn cố gắng chỉ sử dụng quyển sách đó, các bạn sẽ chết đuối trong đại dương của lý luận. Điều đó rất buồn cười. Và Ngài giống như bạn cần một con thuyền, bạn cần bản luận giải của tôi, cho bản luận giải của Ngài Tsongkhapa về Nagarjuna. Hoặc bạn sẽ không bao giờ có thể bơi đến Quảng Châu. Vì vậy, bạn cần con thuyền của tôi. Nó khá là dễ thương, Ngài không quan trọng hóa nó. Ngài không đề cập đến nó, nhưng những người biết, các bạn biết Ngài đang nói về điều đó. Và các bạn biết Ngài đang nói về một thứ khác. Những thứ khác là gì? Avatara đã đánh bất cứ hợp âm nào trong các bạn, phải không? Avatara, có 2 Avatara nổi tiếng, Bodhichayavatara và Madhyamakavatara. Mala, sự giải thích tuyệt vời về Nagarjuna của Ngài Chandrakirti. Vì vậy, Ngài cũng đang thực hiện một sự chơi chữ khác ở đây.
Ngài Chandrakirti Avatara các bạn. Và tôi cũng đang Avatara các bạn. Tôi sẽ đưa các bạn vào quyển sách này. Tôi sẽ đưa các bạn đến cuộc hành trình của các bạn. Và Chupa thường có nghĩa là, Avatara thường có nghĩa là vượt qua đại dương. Vì vậy, có một ý nghĩa cụ thể của Avatara. Đó là một cách sử dụng thông minh của Ngài Tsongkhapa và Ngài Chonilama để bí mật ám chỉ đến Ngài Chandrakirti. Sự giải thích của Ngài Chandrakirti về Nagarjuna là quyển sách vĩ đại nhất từ trước đến nay được sử dụng cho các bài giảng về tính không sau Ấn Độ. Vì vậy, sau Ấn Độ ở Tây Tạng, quyển sách vĩ đại nhất từ trước đến nay không nhất thiết được coi là Nagarjuna. Đó là sự giải thích về Nagarjuna của Ngài Chandrakirti. Ngài Chandrakirti sống khoảng 350 năm sau, đại loại như vậy. Bây giờ có một sự chơi chữ khác ở đây. Chỉ trong trường hợp các bạn muốn biết, và chúng tôi có thể làm điều này cả ngày. Nhưng chúng tôi sẽ cố gắng hoàn thành quyển sách này. Rigpa có nghĩa là logic hoặc có nghĩa là lý luận. Nhưng đây không phải là một lý luận bình thường. Đây là một tài liệu tham khảo bí mật về Rigchodu. 6 quyển sách về lý luận, được chứ? 6 quyển sách về lý luận. Ai đã viết chúng? Ngài Nagarjuna. Và trí tuệ chỉ là một trong chúng. Nick vừa mới hoàn thành chuyển ngữ một trong số chúng, được gọi là 60 khổ thơ. Ví dụ, chúng tôi đã có chuỗi trang sức quý, Rathamala, rất nổi tiếng, rất phổ biến. Vì vậy, chúng ta có 6 quyển sách về lý luận. Và bản thân điều đó là Logyu. Nó không hiển nhiên. Có phải nó chỉ là một cuốn sách về lý luận? Có phải nó là một văn bản logic? Có phải nó là một văn bản Pramana? Và họ nói không, nó không phải. Nó là Stongnit-Giripa. Điều đó có nghĩa là gì? Lý luận về tính không? Những lý luận để chứng minh tính không. Và bản thân điều đó là một tài liệu tham khảo khác. Cho một bài giảng nổi tiếng của Đức Phật nói rằng, những học viên giỏi, những học viên thông minh, họ muốn Ripataya. Đó cùng một từ phải không? Thaya có nghĩa là họ muốn những sự giải thích vô tận về tính không. Một học viên đạo Phật giỏi, một sự sắc bén. Trong thực tế, thước đo của một học viên đạo Phật sắc bén là một người muốn nhiều sự giải thích về tính không. Họ đang hỏi, được rồi, tôi đã hiểu cái đó, tôi hiểu lý lẽ một và nhiều, tôi đã hiểu cái đó, tôi đã hiểu được lý lẽ nguyên nhân đó. Bạn có bất cứ lý lẽ nào khác cho tính không không? Vì vậy, những học viên thực sự giỏi và dấu ấn của một Drangnon, của một học viên sắc bén, học viên cực kỳ thông minh, trong chừng mực về tính không, thì họ đang khao khát nhiều sự giải thích về tính không hơn. Họ đang cầu xin để có nhiều sự giải thích về tính không hơn. Và kiểu học viên người mà không thể được thỏa mãn và muốn nhiều sự giải thích về tính không hơn thì khá nhiều là kiểu học viên người mà sẽ nhìn thấy tính không trực tiếp. Ý tôi là nó được xác định theo cách đó. Vì vậy, làm thế nào chúng ta phản hồi lại cho những người nói, ồ, cái này thì nói quá nhiều, cái này thì logic quá, cái này thì quá nhiều. Nó kiểu như, ồ, đó chính là con người. Các bạn biết đấy, nó thật sự là một sự sỉ nhục đối với một đệ tử học viên đạo Phật khi nói rằng họ không muốn nhiều bài giảng hơn, hoặc họ có đủ những bài giảng về tính không, hoặc họ đã mệt mỏi, họ muốn rời đi và nghĩ về sự trống rỗng. Và nó được coi là một sự thiếu sót của một học viên nếu họ không khao khát và nhiều loạt lý luận về tính không hơn. Thì chúng ta sẽ nói rằng họ cần học hỏi thêm để họ học được đủ, để biết rằng họ vẫn chưa học đủ. Và đó là dòng truyền thừa của chúng ta. Và nó đã không bắt đầu từ thầy của tôi. Nó đã không bắt đầu ở Sedona. Nó đã bắt đầu từ Ngài Nagarjuna. Và nó đã bắt đầu từ Đức Phật. Đức Phật có bao nhiêu bộ kinh và mật điển? 990 bộ còn sót lại. Họ nói đã có hàng chục nghìn bộ. Nhưng 990 giáo pháp trực tiếp còn sót lại và được nhập liệu bởi nỗ lực phi thường của ALL để lưu giữ những quyển sách cổ. Họ đã lưu giữ được tất cả 990 bộ. Tất cả chúng đều được nhập liệu, tất cả chúng đều miễn phí trực tuyến.
và Thượng Đế ban phước cho John Brandy và Thư viện Di sản châu Á. Vì vậy, chúng ta phải đánh giá cao những cơ hội được học hỏi thêm những lý luận. Tại sao mọi thứ đều trống rỗng? Tại sao mọi thứ có tính không? Và điều đó đưa tôi đến một chủ đề rất hay. Đó là nhà máy in năng đoạn kim cương. Và nhóm Mixed Nut có nghĩa là những dịch giả quá say mê, những người thuộc nhóm dịch thuật kinh điển năng đoạn kim cương. Họ vừa cho ra một quyển sách mới. Cảm ơn sự làm việc chăm chỉ của Venerable Upala, Venerable Chime và Rosavan Riken. Họ vừa cho ra quyển sách Những bài thiền về tính không, một quyển sách về những bài thiền về tính không, được viết bởi Ngài Chonei Lama một lần nữa. Và đó là... Có bao nhiêu nhỉ? Đó là 58 sự chứng minh về tính không. Xin lỗi, 38. 38 sự chứng minh về tính không. 38 cách khác nhau để thiền về tính không. Và nếu các bạn dự định trở thành một học viên sắc bén, một học viên thông minh, các bạn phải có quyển sách đó. Bây giờ, nếu chỉ tập hợp 38 bài thiền về tính không vào một quyển sách là một kiểu độc ác. Nếu các bạn không đồng thời dạy mọi người Samatha, nếu các bạn không cung cấp cho mọi người những công cụ để thực hiện sự thiền định về 38 loại tính không, và các bạn chỉ làm tổn thương họ với 38 loại tính không này, 38 lý lẽ về tính không, và các bạn không đưa cho họ các công cụ để phát triển sự tập trung thiền định mà các bạn cần để đi sâu vào những sự thiền định về tính không này, thì tôi sẽ nói rằng quyển sách đó không hoàn chỉnh. Vì vậy, chúng tôi đã có một nguồn cảm hứng tuyệt vời. Ngài Chonalama đã truyền cảm hứng cho chúng tôi. Ngài đã nói, hãy kết hợp nó với một bài giảng về Samatha. Đây là Vipassana, đây là các bài thiền về tính không, 38 bài. Hãy kết hợp điều này, đi tìm cho mình một bài giảng Samatha tốt và kết hợp nó vào những bài thiền này để các bạn có thể đạt được trạng thái thiền định các bạn cần để thực sự thiền định về những sự chứng minh về tính không này. Các bạn sẽ cần một quyển sách khác để nghiên cứu cách thiền định về những bài giảng về tính không này. Vì vậy, chúng tôi đã có một nguồn cảm hứng. Chúng tôi đưa, và người đã truyền cảm hứng cho chúng tôi là Ngài Nagarjuna. Ngài Nagarjuna đã viết một quyển sách được gọi là Các giai đoạn thiền định, Pramanakama. Ngài đã viết một quyển sách được gọi là Các giai đoạn thiền định, các bước, các giai đoạn thiền định, và nó là một bài thơ mở rộng, ngọt ngào, hấp dẫn, phi thường về sự kết nối giữa tính không và thiền định. Sau đó, khoảng 500 năm sau Ngài, một vị thầy đạo Phật vĩ đại được gọi là Kamalashila. Ngài nói, tôi thích bài thơ này của Ngài Nagarjuna. Đó là một bài thơ tuyệt vời, nhưng nó cần thêm một chút chi tiết nữa, chi tiết thực hành, như là các bạn thiết lập chỗ ngồi thiền của mình như thế nào, các bạn thiết lập bàn thờ như thế nào, những vấn đề chung mà các bạn sẽ gặp phải khi các bạn cố gắng thiền là gì. Ngài đã nói chúng ta cần một cái gì đó có cấu trúc hơn. Vì vậy, Ngài đã lấy tên của quyển sách của Ngài Nagarjuna và Ngài đã viết một quyển sách được gọi là Bhavanakama. Và sau đó, Ngài phải đi đến những vùng khác nhau của Ấn Độ để giảng dạy nó. Và Ngài thậm chí cũng đã đi đến Tây Tạng để dạy nó. Và Ngài thậm chí còn dạy nó cho người Trung Quốc, ở miền Trung Trung Quốc. Vì vậy, các bạn kiểu như đã có 3 phiên bản khác nhau của các giai đoạn thiền định của Ngài Kamalashila, cái tên mà Ngài đã lấy từ Ngài Nagarjuna. Và 3 phiên bản đó, các bạn có thể nói, một từ người Trung Quốc, người dân tộc Trung Quốc, người dân tộc Tây Tạng và người Ấn Độ. Và chúng tôi vẫn có cả 3 phiên bản này. Cả 3 đều sống sót. Và chúng tôi thậm chí có bản tiếng Sanskrit cho một trong số chúng. Vậy nên, chúng tôi đã lấy đề xuất của Ngài Chonei Lama. Và trong quyển sách Các bài thiền về tính không, các bạn có các giai đoạn thiền định của Ngài Nagarjuna đã được dịch. Và sau đó, các bạn có quyển đầu tiên của Ngài Kamalashila. Tôi tin rằng đó là quyển đầu tiên, có lẽ là quyển thứ 3. Nhưng một trong 3 bản trình bày của Ngài nơi mà Ngài đã lấy cái tên, và nó là một hướng dẫn rất thiết thực để thiền định. Tôi vẫn chưa xong đâu. Ngài Papunka Rinpoche. Bao nhiêu năm sau Ngài Kamalashila?
Về cơ bản là 1.000 năm sau ngày Kamalashila. À không, quá nhiều rồi. 1.200 năm, đại loại như vậy. Ngài đã lấy bản trình bày của ngài Kamalashila đưa vào Lamrim của ngài, theo tiền lệ của ngài Tsongkhapa. Và ngài đã làm một bản trình bày hay, thiết thực về cách sử dụng bài thiền của ngài Kamalashila để đọc Nagarjuna, để thiền định về Nagarjuna. Vì vậy, chúng tôi đã chuyển ngữ cái đó và đưa nó vào quyển sách này. Và rồi học trò của ngài Pakumka Rinpoche, ngài Trizang Rinpoche, người là thầy của thầy tôi, ngài đã chạm khắc một tấm áp phích đáng kinh ngạc được gọi là các giai đoạn thiền định. Ngài đã lấy cái tên từ, nó được gọi là Kunmachapalatu, một tên trộm trở về nhà vào ban đêm sau khi lấy trộm cái tivi từ nhà của một chàng trai và bị cướp trên đường về nhà. Kẻ cướp đánh tên trộm. Nó có nghĩa là các bạn biết đấy. Ngài Trijang Rinpoche đã lấy cái tên mà ngài Papoka đã lấy từ ngài Kamalashila, người đã lấy nó từ ngài Nagarjuna. Tất cả các ngài đều sử dụng cùng một cái tên. Tại sao tôi lại đang nói với các bạn điều đó? Nếu các bạn thực sự muốn thiền về những bài giảng về tính không mà các bạn đang nhận được, thì tôi khuyên các bạn nên có quyển sách đó. Nó được gọi là những bài thiền về tính không. Nó cũng là của ngài Chone Lama. Nó có những bài giảng ngọt ngào nhất về cách để thiền định mà rất khó. Và các bạn thực sự cần một người đã thực hiện rất nhiều bài thiền. Sự kết hợp lý tưởng sẽ là một người vẫn còn sống. Người mà có thể giới thiệu các bạn bước thiền định này cho các bạn và hướng dẫn các bạn suốt thời thiền. Làm thế nào để phát triển Samatha và sau đó đi đến ý nghĩa sâu sắc hơn của Vipassana hay tính không. Và vì vậy, chúng ta rất may mắn rằng John Brandy, giám đốc của ALL, Thư viện Di sản châu Á, và vợ của thầy ấy là Connie O'Brien, giám đốc của YSI, Học viện Nghiên cứu Yoga, thể theo yêu cầu của mọi người trên toàn thế giới. Họ đã đồng ý viết một quyển sách về thiền định hoặc một chuỗi các hướng dẫn mà sẽ trở thành một quyển sách về cách thực hiện những thiền định chính về tính không, với một sự nhấn mạnh quan trọng vào kỹ thuật để thiền định và đi theo dẫn vào kỹ thuật của khóa tu. Cả hai đều đã hoàn thành khóa tu 3 năm, khóa tu vĩ đại. Vì vậy, tôi nghĩ nó sẽ rất hấp dẫn. Chúng ta đã có quyển sách của ngài Nagarjuna về tính không, trí tuệ, và sau đó chúng ta đã có ngài Nagarjuna dạy cho các bạn các bước thiền định. Và sau đó, chúng ta đã có ngài Kamalashila làm cho những điều đó thực tiễn hơn. Và sau đó, chúng ta đã có ngài Papoka làm cho chúng thậm chí còn thực tiễn hơn nữa. Chúng ta đã có ngài Rijang Rinpoche làm cho những điều đó thực tiễn hơn nữa. Và sau đó, chúng ta đã có O'Brandis dạy các bạn làm thế nào để thực hành nó trong thế giới hiện đại. Ngài Nagarjuna, ngài Kamalashila, những người thầy này đã không sống trong thế giới có Internet và máy bay và xe hơi. Và chúng ta thật may mắn rằng chúng ta có John và Connie làm điều đó. Vì vậy, tôi khuyến khích các bạn làm theo những bài thiền định đó và những video đó và quyển sách đó khi chúng xuất hiện trực tuyến. Hãy quay lại với tôi có thể thấy Geishila. Vậy chúng ta hãy quay trở lại với tiêu đề. Chúng ta hãy hoàn thành tiêu đề này, một con thuyền nhổ neo vượt đại dương, về những sự giải thích khác nhau về tính không. Có nghĩa là tôi đang cung cấp cho các bạn một con thuyền để hành động, để đạt được trí tuệ. Tôi đang cung cấp cho các bạn một con thuyền để hiểu được ý nghĩa của quyển sách cổ xưa cực kỳ sâu sắc này, chính là quyển sách gốc. Nó là quyển sách gốc của tất cả các quyển sách về tính không. Vậy nên, đó là tiêu đề. Chúng tôi đang có một quảng cáo cho quyển sách gốc này. Làm thế nào để vượt qua đại dương của quyển sách gốc về tính không? Đó là những gì chúng ta sẽ làm trong lớp học tiếp theo, khi chúng ta bắt đầu đi vào các chương khác nhau, các chủ đề của các chương khác nhau, và đi qua các chương khác nhau đó, và tìm hiểu tính không là về điều gì. Theo ngài Nagarjuna,
Chúng tôi sẽ gặp các bạn trong lớp học tiếp theo. Cảm ơn các bạn.